Nó có biết cắn không ạ? Ôi hai con chó đáng yêu quá. Nhảy vô thấy em này. Khang ăn đây này, đấy, Cường ăn đây này, siêu ngon, mỗi người một cái đùi luôn. Đấy. Bố không ăn cơm nhà là hơi bị phí đấy nhá. Trên cả tuyệt vời. Phí lắm. Đúng rồi, siêu ngon nhỉ. Ngon như thế này là phí. Rồi, phút mốt ăn hết cái đùi. Đấy, hai thanh niên ưu tú. Ăn hết đùi lại ăn thịt nhá. Mỗi người một cái đùi thôi, một con gà có mỗi một cái, hai cái đùi thôi. Đấy, chốc lại ăn thịt đây. Mến chào các bác anh chị cùng toàn thể các bạn đang xem video. Hôm nay em sẽ chia sẻ đến các bạn một món ăn rất là ngon, thịt gà. Đây gà em có nửa con này, để lại hai cái đùi cho hai thanh niên. Đây em có hành lá này, đây là hành gốc nhá, gốc của hành lá đấy. Đây là hành khô, tỏi, một ít ớt sừng và một ít gừng. Đấy, nguyên liệu của món ăn này của em chỉ có như vậy thôi. Đây, em chuẩn bị một cái bát này, cho hết cái phần gừng này, ớt, tỏi và cả hành khô của mình vào chung một cái bát con nhé. Để mình sẽ làm nước sốt. Còn hành lá thì mình sẽ chưa cho vào vội. Phần nước sốt của mình sẽ cho vào đây một ít muối ăn này, một ít nước mắm ngon này, thêm vào đây một ít đường này. Phần gia giảm này các bạn sẽ theo khẩu vị của gia đình mình ăn. Còn em cũng chỉ là chia sẻ đến các bạn phần gia giảm của mình có những cái gì thôi. Có gia đình ăn mặn ăn nhạt ý thì mình sẽ gia giảm thêm. Đây em cho vào đây mì chính này, cho một ít dầu hào nữa nha các bạn. Và món này để cho phần nước sốt của mình nó được đặc sánh và nó ngon ấy, thì em cũng sẽ cho vào đây một ít tương ớt Chinsu này. Rồi cho vào đây một bát con nước bằng bát nước chấm đấy các bạn. Cho nhiều nước một chút để sau mình cho vào với thịt gà thì nó sẽ quyện vào với nhau. Đấy, phần nước sốt của mình này rất là thơm các bạn ạ, thơm mùi hành, gừng, tỏi, rất là thơm ngon này. Em cho chảo lên bếp và cho vào đây một ít mỡ. Mỡ này là mỡ gà nha các bạn. Cho mỡ của nó vào cho nó thơm. Rồi bây giờ sẽ đảo cho phần thịt của mình nó săn. Gà này gà nhà ấy, cho nên là ăn nó sẽ rất là ngon và chắc thịt luôn ấy. Phần mỡ là cũng là mỡ của gà em rán lên đấy. Xong để xào nấu với gà mình dùng mỡ gà luôn cho nó thơm ngon các bạn ạ. Đấy, thịt gà sau khi mình đã đảo săn như vậy rồi, để thử tanh thì em sẽ cho vào đây một ít hạt tiêu này. Đấy, đảo cho phần thịt gà của mình quyện vào với hạt tiêu cho nó thơm. Đấy, sau khi phần thịt gà của mình đã đảo săn và quyện vào với hạt tiêu như vậy này, cái phần nước sốt này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chế vào đây luôn này. Đấy, cho hết phần nước sốt vào.
để mình kho cho nó quánh vào với thịt gà thì nó sẽ rất là thơm ngon, hấp dẫn luôn. Phần nước sốt rất là thơm luôn đấy. Đun cho phần nước sốt này sôi và nó ngấm vào với thịt gà nha các bạn. Món này rất là đơn giản thôi nhưng mà ăn rất là ngon. Mặn mặn ngọt ngọt cay cay, trẻ con rất là thích này. Còn nếu gia đình các bạn mà không ăn được cay thì sẽ bỏ qua phần ớt nha. Rồi thì sẽ cho bớt tương ớt đi. Đây em cho hơi nhiều. Đấy. Đây, khi phần thịt của mình đã sôi, mình sẽ nén xuống cho nó ngập vào nước. Bây giờ mình sẽ đun phần thịt gà này để lửa nhỏ nha các bạn, để cho nó chín từ từ và nó ngấm gia vị, nó sẽ quện vào với phần nước sốt này, sẽ rất là thơm ngon, hấp dẫn luôn. Giờ sẽ đun cho phần nước sốt của mình quánh vào với thịt gà đến khi nó cạn bớt đi thì thịt gà của mình cũng chín. Đây. Rất là hấp dẫn luôn. Mình kiểm tra xem thịt gà của mình nào. Đấy, cũng cạn vơi dần nước rồi đấy các bạn ạ. Đây, mình sẽ để cạn thêm một chút nữa nhé. Rất là thơm ngon, hấp dẫn rồi. Đấy, như vậy thì phần nước sốt của mình nó sẽ quyện vào với thịt gà, ngấm vào trong thịt gà, nó sẽ rất là ngon luôn. Em sẽ để thêm chừng 5 phút nữa nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lại kiểm tra xem phần thịt của mình nhé. Rồi, phần thịt của mình rất là thơm ngon rồi này. Nước sốt thì nó cũng đã cạn gần hết rồi các bạn ạ. Như vậy là cũng được rồi nhé. Mình sẽ không để nó cạn hết sạch đâu. Cho hết phần gốc hành vào này. Rồi, cho phần hành lá vào này. Đấy, như vậy thôi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tắt bếp được rồi. Rất là hấp dẫn luôn. Đây, bát thịt gà rim mặn ngọt của em cũng đã hoàn thành này. Rất là thơm, ngon, ăn đậm đà, hấp dẫn, mặn mặn ngọt ngọt cay cay, vô cùng là tuyệt vời. Các bạn mà có thịt gà thì hãy thử làm món ăn này để đổi bữa cho gia đình mình nhé. Chia sẻ của em đến đây cũng hết rồi. Còn bây giờ em xin được chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của em ạ. Nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh, ấn vào chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của em nha. Xin chào. Gà chua ngọt đấy, bố thèm chưa? Đấy, Khang ăn đây này, đấy, Cường ăn đây này, siêu ngon, mỗi người một cái đùi luôn. Đấy, bố không ăn cơm nhà này, hơi bị phí đấy nhá. Trên cả tuyệt vời. Phí lắm. Đúng rồi, siêu ngon nha. Ngon như thế này lại phí. Rồi, phút mốt ăn hết cái đùi. Đấy, hai thanh niên ưu tú. Ăn hết đùi lại ăn thịt nhá. Mỗi người một cái đùi thôi. Một con gà có mỗi một cái, hai cái đùi thôi. Đấy, chốc lại ăn thịt đây.